Ton Chi và tôi là tổng giám đốc kinh doanh cao cấp của Gale, là một công ty của Cengate và tôi đã hoạt động trong 16 năm qua. So before start, please allow me to share the background of my company, Gale, a Cengate company. So we are based in Michigan, USA, and has near 70 years of library reference and publishing experience. We publish the print books and also later with the ebooks as well at the end of the 2003. We also aggregated thousands of publications from various publishers and combined these publications into online databases. We're still producing microfilm, and we're also digitizing a lot of our historical archives under the Gale primary sources. By now, Gale is already the world's largest primary sources digitization publisher. Trước khi chúng ta bắt đầu thì xin vui lòng cho phép tôi chia sẻ thông tin cơ bản về công ty của tôi. Gale là một công ty của Cengate và chúng tôi đã có trụ sở tại Michigan, Hoa Kỳ, có gần 75 năm kinh nghiệm xuất bản tài liệu, tham khảo thư viện. Chúng tôi đã xuất bản sách in và sau đó là sách điện tử vào cuối năm 2003. Chúng tôi cũng tổng hợp hàng nghìn những ấn phẩm từ các nhà xuất bản khác nhau và kết hợp các ấn phẩm này thành cơ sở dữ liệu trực tuyến. Chúng tôi sản xuất vi phim và số hóa tài nguyên điện tử. Cho đến nay thì Gale đã trở thành nhà xuất bản đang có nguồn tài nguyên sơ cấp lớn nhất thế giới. And I believe many of you here already know IDT. They have been working for library solutions for a very long time. IDT has become Gale's distributor since 2021, and they are now one of the preferred partners in Vietnam for us. Together with Gale, IDT is the main co-host of this webinar. Về IDT thì tôi tin rằng hầu hết quý vị đã biết tới IDT. Họ đã có kinh nghiệm cung cấp các giải pháp thư viện trong một thời gian rất dài. IDT đã trở thành nhà cung cấp cơ sở dữ liệu của Gale vào năm 2021 và hiện họ đang là một đối tác được ưu tiên của Gale tại Việt Nam. Cùng với nhà xuất bản Gale, IDT đang là đơn vị đồng tổ chức buổi webinar này. And now, why this event, why this webinar? I believe many of us already knew what had happened in the past 20 months of pandemic caused by the COVID-19. Everyone is trying to adapt to the new normal, but new normal means to say there will be a lot of new changes in our daily lives and habits. And the pandemic made many institutions to realize the immediate need of online resources, not only for research, but also for educational purpose. Gale is getting more than usual inquiries from various institutions, libraries, including those that didn't show interest in our online resources before. And as such, Gale and IDT Vietnam believe that by holding this event, we should be able to share on why online resources are important now. Tôi tin rằng tất cả chúng ta đều đã biết những gì xảy ra trong hơn 20 tháng vừa qua bởi đại dịch COVID-19. Mọi người đều cố gắng thích nghi với những điều bình thường mới, nhưng điều bình thường mới có nghĩa là sẽ có những thay đổi mới trong cuộc sống hoặc có những thói quen mới trong hàng ngày. Đại dịch đã khiến nhiều cơ sở giáo dục nhận thức được sự cần thiết của các nguồn tài nguyên trực tuyến không chỉ là trong nghiên cứu mà còn trong mục đích giáo dục. So với trước đây thì nhà xuất bản tài nguyên điện tử Gale đã và đang nhận được rất nhiều yêu cầu từ nhiều tổ chức khác nhau, bao gồm những tổ chức chưa từng có sự quan tâm tới xuất bản điện tử. Do đó thì Gale và IDT Việt Nam tin rằng cách tổ chức sự kiện này thì chúng tôi có thể chia sẻ lý do vì sao mà các nguồn tài nguyên trực tuyến lại trở nên quan trọng đến vậy. And Gale, as a publisher, is committed to be a corporate citizen. We are providing free access of Gale Health and Wellness database for all libraries from now till the 31st December 2021. This is a very easy to use database for any layperson to read the contents on the health-related information. And please contact IDT Vietnam for the accessing details. Nhà xuất bản Gale với tư cách là một nhà xuất bản hàng đầu và là một thành viên của cộng đồng, chúng tôi đang cung cấp quyền truy cập miễn phí tới cơ sở dữ liệu chăm sóc sức khỏe mang tên Gale Health and Wellness cho tất cả các thư viện từ nay cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2021. Đây là cơ sở dữ liệu rất dễ sử dụng cho bất kỳ người dân nào có thể đọc nội dung về thông tin liên quan đến sức khỏe. Vui lòng liên hệ IDT Việt Nam để biết thêm thông tin chi tiết. And now, let's try to understand public libraries' mission, which is the topic of today.
And the easiest way is to read the mission statement and goals, which is always conveniently available through the website most of the time. So the existence of the public libraries is extremely important, and especially during this period when most of the people are on a home-based learning, work from home, and accessing to public areas are either restricted or limited capacity being in enforcement. And for now, let's try to understand the role of the public library. So obviously, all libraries have their own mission statement, but I guess no one will object the primary role of the goals of the public library as below. If I summarize all above, and given today's changes of media, online databases are highly demanded by the public. This is all about this session, and I will share about what are the available databases from Gale that are going to interest the public library users. Cùng tìm hiểu sứ mệnh của Thư viện Công cộng thì Thư viện Công cộng đóng vai trò vô cùng quan trọng và đặc biệt là trong thời điểm các bạn đọc, học tập và làm việc tại nhà. Thì mỗi thư viện sẽ có thể hiện sứ mệnh riêng, nhưng tôi đoán là không ai có thể phủ nhận vai trò chính của Thư viện Công cộng. Như dưới đây là cung cấp những cái dịch vụ công cộng, thông tin và tài nguyên bạn đọc cần như là nhu cầu về giáo dục và văn hóa. Với sự thay đổi về phương tiện truyền thông ngày nay thì cơ sở dữ liệu trực tuyến được công chúng đón nhận và thể hiện nhu cầu cao. Do đó thì trong buổi hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ những cơ sở dữ liệu từ Gale sẽ thu hút những người dùng thư viện trong Thư viện Công cộng. And to further understand who are the stakeholders of a public library, who are the customers or patrons that our publics are serving. Unlike educational institutions, public library is technically for all age groups, from the young children to young adults, to the adults for public and professional public adult, and to the seniors. And in Gale, we have online resources in all of these segments. In this webinar, I will focus on what are the Gale resources that are available for these age groups. Và hiểu điều đó hơn về Thư viện Công cộng thì có thể nhắc tới người dùng mà họ đang phục vụ. Đó là các bạn đọc trong mọi lứa tuổi, từ trẻ nhỏ, thanh niên, người lớn đến người cao tuổi. Gale có các tài nguyên trực tuyến trong tất cả các lứa tuổi và tôi sẽ tập trung vào những tài nguyên mà Gale lựa chọn cho phù hợp cho các lứa tuổi ấy. And now we already identified the mission and also type of patrons of the public libraries. But there are many ways to find information online. Where are these patrons usually go for the contents? Are they going for the open web like the Google or the Wikipedia? Or they are going to the library? I think this worth for us to ponder before we can move on. What are the advantages and disadvantages of these resources? Vậy là tôi đã xác định được sứ mệnh và bạn đọc của Thư viện Công cộng. Cùng quay lại với chủ đề thì có nhiều cách để bạn đọc tìm kiếm thông tin trực tuyến. Và bạn đọc thường tìm kiếm những cái thông tin đó ở đâu? Họ có thể tìm kiếm ở Google hay Wikipedia, hoặc họ có thể đến thư viện. Đây là mục đáng để chúng ta còn suy ngẫm về ưu điểm và nhược điểm khi sử dụng các nguồn tìm kiếm thông tin này. So, first let's talk about the Google. Google definitely one of the best place to go if anyone would like to take any generic information. I myself also rely on the Google for many informations like addresses, websites, basic information, and many others. However, when we are doing for research, is it still the same? What are the problems that the user might face? There might be e-commerce, misleading information, fake news, or taking forever to get the desired result. And very often, finally, the users may find something that's useful for them, but when they click, they are always asking to pay for the content. Users were taught that content should always be free and give out to access, and thus unable to complete their reading. Đầu tiên thì hãy nói về Google. Google chắc chắn là một nơi mà bất kỳ ai khi mà muốn tìm kiếm thông tin sẽ lựa chọn những cái thông tin chung mà họ muốn tìm kiếm. Thì bản thân tôi cũng dựa vào Google để tìm kiếm nhiều thông tin như là địa chỉ, trang web và các thông tin cơ bản khác. Thì tuy nhiên khi chúng ta cần những cái thông tin cho nghiên cứu hàn lâm thì sẽ gặp những vấn đề gì khi mà tìm kiếm với Google? Có thể đó là thông tin sai lệch, tin tức giả mạo hoặc là
tìm kiếm một cách khó khăn để có thể đạt được cái thông tin mà chúng ta cần. Thông thường thì bạn đọc có thể tìm thấy những thông tin hữu ích dành cho họ, và khi họ nhấn vào thì sẽ được yêu cầu trả phí. Người dùng thì luôn cho rằng những thông tin trên mạng thì phải miễn phí, do đó thì họ từ bỏ cái quyền truy cập và không hoàn thành công việc của mình. And next, we talked about credibility. Anyone, including myself, can publish anything online and get searchable via Google. I can author anything I like and take no responsibility out of it. The chances of the users using Google finding such content is highly possible. Finding content from Google is very easy, but yet can be complicated. Everything true, though already indexed, but can be any form of results that can be confusing to the users. With the above few points, we have to really give it a thought that whether if Google is the best place for information. Tiếp theo thì chúng ta có thể nói về độ tin cậy. Bất kỳ ai, ngay cả tôi, đều có thể xuất bản những cái thông tin và đăng tải trực tuyến và có thể được tìm kiếm bởi người dùng ở trên Google. Tôi có thể là tác giả bởi bất cứ thông tin nào mà tôi yêu thích và không cần chịu trách nhiệm về nó. Khả năng người dùng sử dụng Google để tìm kiếm những nội dung đấy là rất cao. Tìm kiếm những nội dung ở trên Google thì dễ dàng và cũng có thể rất phức tạp. Mọi thông tin thì dù là mục đích, kết quả như thế nào thì cũng có thể gây những cái nhầm lẫn cho sinh viên, người dùng, bạn đọc. Với những cái thông tin như trên thì chúng ta cần thực sự suy nghĩ về Google có phải là nơi dành cho cái mục đích học tập và nghiên cứu, học thuật. And now we talk on another favorite place for finding information, Wikipedia. I myself also using Wikipedia, but barely for information or very quick information. This is due to anyone can just author an article in it and just get published. Imagine a non-medical person trying to publish a medical related information to Wikipedia and the users were accessing it. And not only that, even an author and published article, anyone can edit the content. And perhaps there are some experts published some really good article, but then it was edited by some external people and turned out the article going to be confuse the users for sure. And of course, citation from here is not acceptable. And with above 2 points, I will conclude that the factor of reliability of the content in the Wikipedia is seriously in doubt and definitely not suitable for any research or reading purpose. Tiếp theo thì chúng ta có thể nói về nền tảng yêu thích khác để tìm kiếm thông tin, đó là Wikipedia. Bản thân tôi cũng sử dụng Wikipedia, nhưng hầu hết những thông tin mà tôi sử dụng bản hoặc là những cái thông tin nhanh. Tại đây thì ai cũng có thể trở thành tác giả của các bài viết và công bố ở trên Wikipedia. Và hãy tưởng tượng rằng một người không làm về y tế và cái thông tin như vậy và công khai lên trang Wikipedia thì những người dùng sử dụng thông tin đó thì sẽ gặp những cái rắc rối nào. Không chỉ vậy thì ai cũng có thể chỉnh sửa thông tin được công bố trước đó ở trên trang Wikipedia. Với 2 điểm trên thì tôi có thể kết luận rằng yếu tố tin cậy và nội dung ở trên Wikipedia đang bị nghi ngờ một cách nghiêm trọng và không phù hợp cho bất kỳ nghiên cứu nghiêm túc nào. Now we move to the third source, the library, and why library should be the best place for users finding information online. Firstly, I will say it's a conducive environment to make the patrons willing to stay in the facility for their work, and libraries providing the equipment, discussion areas, Wi-Fi network that helping the users with their work. And very importantly, library holdings or materials are administrated by the qualified librarians, and they are the expert in information sciences on what kind of materials should be provided for the student in the best area. And the typical material available in the libraries are printed materials, periodicals, AV, multimedia, and as of now, the most popular material will be the online resources. And like the journals, databases, and ebooks, these online resources are proven extremely useful, especially during the COVID-19 period where everyone is facing lockdown issue. Visiting to the physical library became restricted, and there is literally no boundary for online resources in this case. I will share about all these online resources that are very useful for the users in this session. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang nguồn thứ 3 là thư viện. Vậy tại sao thư viện là nơi tốt nhất
để người dùng có thể thực hiện những cái tìm hiểu và nghiên cứu của mình. Đầu tiên thì thư viện là nơi dễ dàng tiếp cận. Bên cạnh đó thì thư viện cung cấp những cái thiết bị phòng để đọc, tự nghiên cứu, tìm hiểu, và mạng Wi-Fi hỗ trợ cho người dùng thực hiện những nghiên cứu và tìm hiểu của mình. Điều quan trọng hơn thì tài liệu ở trong thư viện được quản lý bởi các thủ thư có trình độ chuyên môn, cung cấp cho người dùng những thông tin mà họ cần. Tài liệu trong thư viện có thể là tài liệu in, tạp chí, tài liệu đa phương tiện, tài liệu trực tuyến như là cơ sở dữ liệu, sách điện tử. Những tài nguyên trực tuyến này thì vô cùng hữu ích và đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19. Việc đến thư viện bị hạn chế và tôi sẽ chia sẻ tất cả những cái tài nguyên hữu ích và phù hợp với đối tượng bạn đọc của quý vị trong buổi ngày hôm nay. And today I will share with you Gale's solution for the public libraries and for the special libraries. I will start with the databases for each groups, and then eventually resources for some of the special libraries. Hôm nay tôi sẽ chia sẻ về giải pháp của nhà xuất bản Gale cho thư viện công cộng và chuyên ngành. Chúng ta sẽ bắt đầu với cơ sở dữ liệu cho từng nhóm tuổi và sau đó là tài nguyên cho các thư viện chuyên ngành. Let's start with the youngest age group, the young children, and also the pillar of the nation's future. Hãy bắt đầu với nhóm tuổi trẻ nhất là trẻ em và họ chính là tương lai của đất nước. And as the key learning stage being brought to the early age, but the teachers and the parents are always unable to find reliable resources, and this is really frustrating. And Miss Humblebee Academy is the perfect source for them. This database featuring age-appropriate content made available through online learning, and also taking care of the patrons may have problem with streaming with printable worksheet for offline learning. Kids will love it, and the platform is offering gamified learning experience to them. This database is developed based on the Head Start Child Development, Common Core State Standards, the research of the Nation Council of Teachers of Mathematics, the National Association for the Education of Young Children, and the Center for Disease Control and Prevention. Giáo viên và phụ huynh thì luôn mong muốn tìm những cái nguồn đáng tin cậy dành cho con em mình trong giai đoạn chuẩn bị hành trang đến trường của các trẻ mầm non. Thì sản phẩm Miss Humblebee Academy là lựa chọn hoàn hảo phù hợp với họ. Với nội dung phù hợp với lứa tuổi được cung cấp thông qua việc học trực tuyến và học tập in tài liệu, đọc và làm bài ngoại tuyến, thì nền tảng cung cấp các trải nghiệm học tập được đánh giá cao cho trẻ, giúp trẻ yêu thích và với việc khám phá và học tập. Cơ sở dữ liệu này được phát triển dựa trên các tổ chức tiêu chuẩn chung của Hoa Kỳ, nghiên cứu của Hội đồng Giáo viên Toán học Quốc gia, Hiệp hội Quốc gia về Giáo dục trẻ nhỏ và các đơn vị khác. And Gale in context elementary is a perfect database for young kids learning from the K to 5 stage, and the rich visual enhance the learning and exploration. Fun facts and the visual topic tree encourage the young kids to explore freely and select the topics that appeals to them. This database offers organized topic pages, citation tools, leveled content, and a simplified interface that created for the young learners. And this leveled content providing the young learners to research with appropriate guidance. The contents are updated continuously, including content from the Encyclopedia Britannica, from the Washington Post, Kids Post, and plus many others that are age-appropriate contents for this age group. Gale in Context Academy là một cơ sở dữ liệu dành cho học sinh tiểu học với trải nghiệm hình ảnh phong phú giúp tăng cường khả năng học hỏi và khám phá. Thông tin thú vị và những cái chủ đề trực quan khuyến khích cho trẻ tự do khám phá và chọn các chủ đề thu hút. Cơ sở dữ liệu này cung cấp các trang chủ đề có tổ chức, nội dung được cập nhật và nâng cấp với giao diện đơn giản, tạo cho môi trường học tập, trải nghiệm, lý tưởng để giới thiệu cho người học trẻ tuổi là các bạn học sinh tiểu học
về những nghiên cứu với sự hướng dẫn phù hợp. Nội dung được cập nhật liên tục bao gồm nội dung từ Bách khoa toàn thư Britannia, Washington là nhật báo lớn và lâu đời của Washington, và Keysport thuộc The Washington Post và nhiều nội dung phù hợp khác. And now we move up to the databases that are suitable for the young adults. Tiếp theo, chúng ta sẽ chuyển tới cơ sở dữ liệu phù hợp với thanh thiếu niên. And Gale has full suites of the in-context databases. They are perfect for the young adults. I will introduce them quickly in the next few slides. Gale có những bộ cơ sở dữ liệu phù hợp với người trẻ tuổi, thanh thiếu niên, và tôi sẽ giới thiệu trong những slide tiếp theo. So, Gale in-context opposing viewpoint is a premier online resource covering today's hottest social issues. And this cross-curricular research database supports for science, social sciences, current events, and many other topics. This database also provides informed, different views that help the learners develop the critical thinking skills and draw their own conclusions. There are more than 20,000 pro and con viewpoints with near to 20,000 reference articles, interactive maps, infographics, statistics, and get the learners to prepare for any side of the issue. And very importantly, learners at this age group are encouraged to equip with critical thinking skills by looking at the same matters from the multiple angles as they could. Quan điểm đối lập của Gale in Context là một tài nguyên trực tuyến hàng đầu bao gồm các vấn đề xã hội nóng nhất hiện nay, cơ sở dữ liệu, hỗ trợ khoa học, nghiên cứu xã hội, sự kiện hiện tại và nhiều chủ đề khác. Cơ sở dữ liệu này cung cấp các quan điểm khác nhau với những cái thông tin giúp cho người dùng phát triển kỹ năng tư duy phản biện và rút ra kết luận cho riêng mình. Trong bộ cơ sở dữ liệu này thì có hơn 20.000 quan điểm chuyên môn và gần 20.000 bài báo tham khảo, các bản đồ tương tác, đồ họa thông tin và số liệu thống kê để người đọc chuẩn bị cho bất kỳ khía cạnh nào trong cùng một chủ đề. Điều quan trọng hơn thì người học ở lứa tuổi này thì có thể được khuyến khích trang bị những kỹ năng tư duy phản biện bằng cách xem xét các vấn đề giống nhau từ nhiều góc độ khác nhau. The next one, Gale in Context Global Issues is designed for the learners to gain a global perspective of the current issues that are happening all over the world. The learners can analyze with the contents through this database to understand and decipher and analyze the important issue of the modern world. There are more than 800 international newspapers in this database, and more than 40% of them are published outside of the US, and hence offering the true global views in terms of news from the business, economics, climate, political, and many other aspects. There are also more than 450 topic pages and more than 250 country topic pages in this database. And users can also cross-searching the Gale in Context global issues with the Gale in Context opposing viewpoints for even more deeper reading and vice versa. Gale in Context vấn đề toàn cầu là bộ cơ sở dữ liệu được thiết kế phù hợp cho người đọc có quan điểm về toàn cầu về các vấn đề hiện tại đang diễn ra trên toàn thế giới. Người học có thể phân tích các nội dung thông qua cơ sở dữ liệu này để hiểu sâu và đi sâu hơn, phân tích các vấn đề quan trọng của thế giới đang diễn ra hiện nay. Có hơn 800 tờ báo quốc tế trong cơ sở dữ liệu này và hơn 40% trong số đó được xuất bản bên ngoài Hoa Kỳ. Do đó thì cung cấp các cái nhìn toàn cầu một cách chân thực về tin tức, kinh doanh, kinh tế, khí hậu, chính trị và nhiều khía cạnh khác. Ngoài ra thì còn có hơn 450 trang chủ đề và hơn 250 trang chủ đề quốc gia trong cơ sở dữ liệu này. And climate change is definitely one of the most important topics in today's modern world. The government all over the world are reading carefully on how the today's environmental issue can determine the destiny of the future world. And the Gale in Context Environmental Studies not only featuring contents from various sources, but also comes with Gale's award-winning reference materials in it.
Biến đổi khí hậu đang là một trong những vấn đề vô cùng quan trọng trong thế giới hiện nay. Các chính phủ trên toàn thế giới đang nghiên cứu rất sâu và tìm cách để cải thiện cái vấn đề môi trường ngày nay. Điều này có thể quyết định đến vận mệnh của thế giới trong tương lai. Cơ sở dữ liệu này không chỉ có nội dung từ nhiều nguồn tin cậy mà còn có những cái tài liệu tham khảo đã đoạt giải của Gale. And Gale in Context Science is a database that developed based on the next generation science standard. The interface and the contents are featuring in a way to allow users to navigate the database easily for topics on science matters. An example like from the biology, chemistry, health, medicine, technology, and many other aspects. Bộ cơ sở dữ liệu Gale in Context Science là bộ cơ sở dữ liệu được phát triển dựa trên tiêu chuẩn khoa học thế giới mới. Giao diện và nội dung được làm nổi bật theo cách mà người dùng có thể điều hướng, tìm hiểu, khám phá cơ sở dữ liệu một cách dễ dàng về các chủ đề, vấn đề về khoa học, ví dụ như là sinh học, hóa học, y tế, y học, công nghệ và nhiều khía cạnh khác. And there are more than 640,000 biographical entries in the Gale in Context biography. It covering the international figures from all time period and area of studies. These contents are from the authoritative and reliable sources, can be searched by the name, by the occupation, by the nationality, gender, birth or the death, dates, and any other search parameters. This database includes the Gale's acclaimed contemporary author online and the newsmaker series as well. Tiếp theo là bộ cơ sở dữ liệu Gale in Context Biography là bộ cơ sở dữ liệu về tiểu sử danh nhân, có hơn 640.000 mục tiểu sử, bao gồm các số liệu quốc tế trong mọi khoảng thời gian và các lĩnh vực nghiên cứu. Những nội dung này đến từ các nguồn đáng tin cậy và có thể được tìm kiếm theo tên, nghề nghiệp, quốc tịch, giới tính, ngày tháng năm sinh và các thông tin tìm kiếm khác. So users can also access to the centuries worth of primary sources, reference materials, multimedia contents from the Gale in Context World or the US History database. These databases enables the learners to reread the history, drawing their own conclusions from the various sources available in this database. Both the World History and the US History database can be cross-searched if they are both available in the library. Người dùng có thể truy cập vào nguồn sơ cấp tài liệu tham khảo, nội dung đa phương tiện có giá trị hàng thế kỷ từ cơ sở dữ liệu Gale in Context World hoặc US History, là bộ cơ sở dữ liệu cho phép người dùng đọc, tìm hiểu lịch sử, tự rút ra những kết luận từ các nguồn có cơ sở dữ liệu này về lịch sử thế giới và cả lịch sử của Hoa Kỳ. So Gale also developed databases that are catering to the curriculum standard. With the earlier example of the Gale in Context Elementary, we also have the Gale in Context for the high school and the middle school. These databases are aligned with the curriculum at the age group. Gale đã phát triển các cơ sở dữ liệu đáp ứng tiêu chuẩn chương trình giảng dạy. Với ví dụ trước đó thì tôi đã nhắc tới Gale in Context Elementary dành cho lứa tuổi tiểu học. Này ở trên màn hình của tôi hiện tại đang thể hiện hai bộ cơ sở dữ liệu dành cho trung học và trung học cơ sở. Các cơ sở dữ liệu này phù hợp với chương trình học cho từng lứa tuổi. And to further looking at the platform, this is the landing page of all the Gale in Context databases. You can see that this is more like a website browsing experience rather than the highly academical style of database platform design. Everything is nicely hyperlinked and very easy to navigate. And by now, you should have already noticed, despite all the Gale in Context databases are in the different subjects, but the platform, they are identical. And any users can easily navigate across the various Gale in Context databases. Để xem xét kỹ hơn về nền tảng thì đây là một trang đích mà tất cả cơ sở dữ liệu của Gale in Context có thể đạt tới. Quý vị có thể thấy rằng giống như là một trải nghiệm trên trang web hơn là một thiết kế nền tảng cơ sở dữ liệu mang tính hàn lâm cao. Mọi thứ đều được có thể liên kết một cách độc đáo và dễ dàng điều hướng.
Gale in Context đều thuộc các chủ đề khác nhau, nhưng nền tảng này thì là giống nhau và bất kỳ người dùng nào có thể tìm kiếm và sử dụng một cách dễ dàng. So not only that, majority of the articles are accompanied by various types of the document to enable the visualization of the critical thinking skills on the readers from the illustration, photos, videos, and statistics. Không chỉ vậy thì phần lớn các bài báo có kèm nhiều các tài liệu khác nhau để người dùng có thể tìm hiểu và hình dung một cách rõ ràng và phát triển cái tư duy phản biện từ hình ảnh minh họa, video và số liệu thống kê. So in the Industrial Revolution era, the young adults are urged to cultivate their critical thinking skill, compare and contrast skills. This is extremely important. Given the new era of the digital transformation, all young adults should be fully equipped with such skill before they move on to their career. And Gale in Context adopts to inviting approach to all readers. This will encourage the readers to wish to explore deeper in the databases too. And as mentioned, the global society is rapidly changing, and we have to prep the young adults. Gale in Context certainly a good sources. Trong thời đại cách mạng công nghiệp thì cấp công nghệ, người dùng trẻ tuổi có thể được khuyến khích trau dồi những cái tư duy phản biện và kỹ năng so sánh. Điều này cực kỳ quan trọng bởi với những kỷ nguyên mới của chuyển đổi số thì tất cả những người dùng trẻ tuổi nên được trang bị đầy đủ những kỹ năng để hướng tới nghề nghiệp trong tương lai của mình. Gale in Context áp dụng với việc tiếp cận tất cả các độc giả. Điều này khuyến khích độc giả mong muốn khám phá sâu hơn về cơ sở dữ liệu. Nguồn cơ sở dữ liệu này tốt dành cho người trẻ trong việc hòa nhập xã hội toàn cầu đang thay đổi một cách nhanh chóng như hiện nay. We do also have the Gale interactive databases for the young adults too. And starting with the Gale interactive sites, followed human anatomy and chemistry. Gale interactive sites are meant for the beginner level, offer more than 200 interactive activities. And we also have the more specific one like the human anatomy and the chemistry. And they are also 3D printable model files in these databases can be downloaded for 3D printing purpose. Bên cạnh đó thì nhà xuất bản Gale còn cung cấp cơ sở dữ liệu tương tác dành cho thanh thiếu niên, bao gồm bộ khoa học, bộ giải phẫu người và bộ hóa học. Có các tệp mô hình 3D và tương tác trong cơ sở dữ liệu này có thể tải xuống được. Với những số liệu như trên màn hình, quý vị có thể theo dõi. So in these Gale interactive databases, it features the full interactive 3D models, come with quizzes and also integrated contents from the Gale reference materials and journal titles. The right reading planners also cross-referencing to Gale in Context sites if the library also subscribe to the Gale in Context sites. Trong các cơ sở dữ liệu tương tác của Gale thì có các mô hình 3D tương tác đầy đủ, đi kèm với những câu đố và các nội dung tích hợp từ nguồn tài nguyên tham khảo của Gale và các tạp chí. Bảng ở bên phía tay phải thì tham chiếu chéo đến Gale in Context Science nếu thư viện cùng đăng ký hai bộ cơ sở dữ liệu này. So the Gale in Context the Gale Interactives offer the engaging interactive and the gamified learning experience for today's learners and enables the users to virtually experience the subject and concepts previously taught at the labs or using physical models. And these database nurture the spatial thinking abilities that are essential for success in the STEM fields. Bộ cơ sở dữ liệu Gale tương tác cung cấp trải nghiệm học tập tương tác và có những cái trò chơi hấp dẫn dành cho người học ngày nay, đem đến những trải nghiệm thực tế về các môn học và khái niệm được dạy trước đây ở phòng thí nghiệm hoặc là sử dụng các mô hình vật lý trước đây. Việc phát triển
cái khả năng tư duy và không gian cần thiết, thành công trong lĩnh vực STEM. Okay, now we look at the databases for adults. Tiếp theo là cơ sở dữ liệu dành cho người lớn. So Gale OneFile is a database that Gale aggregates thousands of periodicals, including the academic journals, magazines, newspaper, podcasts from world-leading publishers. Gale has many OneFile databases. They are covering from the STEM to humanities and also social sciences, and also from the academic to general public to the school level. So Gale OneFile databases also gets updated daily and instantly accessed with any major internet browser. Bộ cơ sở dữ liệu Gale OneFile là bộ cơ sở dữ liệu tổng hợp hàng nghìn những tạp chí định kỳ bao gồm tập san, tạp chí, báo, podcast từ nhà xuất bản hàng đầu thế giới. Gale có nhiều cơ sở dữ liệu ở trong Gale OneFile và bao gồm bộ chủ đề về STEM cho tới những cái chủ đề về khoa học xã hội và nhân văn. Từ học thuật phổ thông cho tới các cấp học khác, cơ sở dữ liệu Gale OneFile được cung cấp cập nhật hàng ngày và truy cập tức thì bằng bất kỳ trình duyệt nào. So here a quick glance of what are the publications available through Gale OneFile databases, and that's including from the Springer, Karger, Oxford University Press, Newsweek, New York Times, Nature, Economist, Financial Times, and thousands of them that I cannot name all of them here. Bây giờ cùng lướt qua một số các xuất bản phẩm trong cơ sở dữ liệu Gale OneFile bao gồm Springer, Oxford, Newsweek, New York Times, Nature, The Economist, The Financial Times và hàng ngàn ấn phẩm khác có sẵn trong bộ cơ sở dữ liệu này. And under the Gale OneFile family, here are the top big three databases, with the Gale Academic OneFile offering near to 20,000 titles, and the titles covering majority all the academic peer-reviewed titles. And Gale General OneFile, with around 14,000 titles, their majority are lifestyle magazines, covering all subjects as well, and best suitable for the public libraries in this case. And for the Gale OneFile newspaper, it's Gale Global Newspaper Database with more than 3,500 international newspapers. If I combine these three databases, it brings you near to 30,000 unique titles, perfect for any libraries. Trong bộ cơ sở dữ liệu Gale OneFile thì có 3 bộ cơ sở dữ liệu lớn nhất, đó là Gale Academic OneFile, Gale General Onefile và Gale OneFile News. Với Gale Academic OneFile thì có số lượng gần 20.000 đầu sách và nhan đề học thuật, bao gồm tất cả các chủ đề về học thuật. Tiếp theo, Gale General OneFile với khoảng 14.000 đầu sách, phần lớn là tạp chí, bao gồm tất cả các chủ đề phù hợp cho các thư viện công cộng. Tiếp theo là Gale OneFile News là cơ sở dữ liệu báo chí hàng đầu toàn cầu của Gale với hơn 3.500 tờ báo quốc tế. Với sự kết hợp của 3 cơ sở dữ liệu này thì có thể mang tới cho quý vị gần 30.000 đầu sách đặc sắc và là một lựa chọn hoàn hảo cho bất kỳ công trình nghiên cứu học thuật nào. So Gale also developed many smaller databases that are suitable for subject-specific purpose. Example, we have the agriculture, business, computer science, fine arts, psychology, and others. There are more than 30 subject databases available. Bên cạnh đó, Gale có nhiều cơ sở dữ liệu lớn nhỏ phù hợp với chủ đề cụ thể như là nông nghiệp, kinh doanh, khoa học máy tính, mỹ thuật, tâm lý học và hơn 30 cơ sở dữ liệu khác nhau chủ đề nữa. And here are some of the general public adult-facing databases, like for gender studies, home improvement, religion and philosophy, and the rest. Trên đây là một số cơ sở dữ liệu công cộng như là nghiên cứu giới tính, nhà cửa, tôn giáo, triết học, v.v. And of course, with more than 30 Gale OneFile databases, we do have subject databases that are catered for the professional adults too, like from the business to the health and medicine, military and intelligence, leadership and management, and the rest.
Bên cạnh đó thì với hơn 30 cơ sở dữ liệu Gale OneFile, có các cơ sở dữ liệu chủ đề phục vụ cho chuyên ngành như là kinh doanh, y tế và y học, quân đội và tình báo, lãnh đạo và quản lý. So for the business professions, Gale also have the Business Insight Global. This is a huge database featuring data on companies, countries, SWOT reports, case studies, investment, financial reports from all kinds of sources. You may also find very detailed company details, including its company chronology and all other reports that I just mentioned. We also feature the Thomson Reuters and the Plunkett investment reports in this database too. The business profession will definitely love this. The database is also built in with the countries or companies comparison chart. In this screenshot, it's shown that the GDP of a few Southeast Asia countries. Of course, you can also compare with unemployment rates, literary rates, and also the revenue of companies, revenue per employee, many other comparisons. Với chủ đề kinh doanh, kinh tế thì Gale cũng cung cấp cơ sở dữ liệu Business Insight Global. Đây là bộ cơ sở dữ liệu khổng lồ bao gồm những dữ liệu về công ty, quốc gia, báo cáo điểm mạnh, điểm yếu, cơ hội, thách thức, nghiên cứu đầu tư, báo cáo tài chính từ tất cả các nguồn. Quý vị có thể tìm thấy thông tin chi tiết về công ty bao gồm niên đại của công ty và tất cả những báo cáo khác mà tôi vừa đề cập trên đó, bao gồm những bài báo về đầu tư của Thomson, Reuters và Plunkett. Cơ sở dữ liệu cũng được tích hợp biểu đồ so sánh các quốc gia hoặc là công ty. Trên hành chụp màn hình này thì cho thấy GDP của một số quốc gia Đông Nam Á mà quý vị có thể so sánh với tỷ lệ thất nghiệp, doanh thu của các công ty, doanh thu trên mỗi nhân viên và nhiều so sánh khác. So this is a quick view of the content of Gale Business Insight Global. And all of these numbers are being constantly added by the day as well. Cùng xem nhanh nội dung và tất cả những con số trong bộ cơ sở dữ liệu này và tài nguyên được bổ sung một cách liên tục theo ngày. And not to forget, Gale also have historical archives. While not all archives are suitable for the mass public, the economy is certainly a best fit in a public library. This is a very good publication, not only suitable for the professional readers, but also general public readers at the same time. Gale Economics Historical Archives contain from the very first issue published in 1843 and carries all back files until the 2020. This is a very good article on the COVID-19 that published in the 2020 issue. Gale cũng có bộ cơ sở dữ liệu là kho lưu trữ lịch sử, bao gồm tất cả những tài liệu lưu trữ phù hợp với đại chúng, những người dùng công cộng như là The Economist, và chắc chắn là một nguồn tài nguyên phù hợp cho thư viện với những ấn phẩm phù hợp độc giả vì chuyên gia và những độc giả công cộng. Đây là một ví dụ về bài báo COVID-19 được xuất bản trong số ra năm 2020. And now, let's turn on to the databases for the seniors, which is the most respected age group of all. Và bây giờ thì chúng ta sẽ chuyển sang cơ sở dữ liệu dành cho người cao tuổi. And for the seniors, always one of the biggest concerns should be with their health and the wellness. Gale has developed a database that tackling this, and this is the Gale Health and Wellness. This database is built from the multiple trustworthy sources, including our own Gale Encyclopedia as well. Note that this database is built for the layman reading and extremely easy to read and navigate. Even a senior salesperson with no experience in a database navigation can easily pick up their reading in this database. The content are also very easy to read for the non-medical background person as well. And please don't forget to contact IDT Vietnam after this webinar for the complimentary free access of this database till the 31st of December 2021. Người cao tuổi luôn có một mối quan tâm lớn tới sức khỏe của mình. Hiểu được điều đó thì Gale đã phát triển một bộ cơ sở dữ liệu nhằm giải quyết vấn đề mang tên Gale Health and Wellness. Bộ cơ sở dữ liệu này được xây dựng từ nhiều nguồn thông tin đáng tin cậy và xây dựng cho
xây dựng cho những người không có những cái chuyên môn hoặc là những cái kỹ năng về tìm kiếm như là người cao tuổi. Bộ cơ sở dữ liệu này được xây dựng dễ đọc và dễ sử dụng. Quý vị quan tâm có thể liên hệ tới IDT Việt Nam sau hội thảo này để được cung cấp thông tin truy cập miễn phí cơ sở dữ liệu này từ nay cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2021. And the database is updated daily. More than 100,000 reference articles, more than 12 million articles that also from academic journals and featuring video and health animations. We also got a certificate of compliance from the Hong Court. And Hong Court is the National Health of the Net Foundation Code of Conduct. This is sort of medical and health website addresses one of the internet's main healthcare issues, which is the reliability and the credibility of the information. Cơ sở dữ liệu được cập nhật hàng ngày với hơn 100.000 những bài báo tham khảo và hơn 16 triệu bài báo, cũng như là tạp chí khoa học, học thuật, cùng những cái video và hình ảnh về sức khỏe. Bộ cơ sở dữ liệu này đã được công nhận bởi chứng chỉ tuân thủ từ Hong Kong là bộ chứng chỉ về quy tắc ứng xử của Tổ chức Sức khỏe trên mạng, dành cho các trang web về y tế và sức khỏe, giải quyết một trong những vấn đề về chăm sóc sức khỏe, về nguồn tin cậy và độ uy tín. And not to forget, we have the Gale ebook for the seniors also. Gale has full range of ebooks and the platform is extremely friendly to the seniors too. And general reference titles like the health, political, literature titles are available. Of course, we also have travel guides. And seniors have been working with their whole life in the younger age. Many retirees will want to travel to see the rest of the world. And this travel guide maybe come in handy as well. And many seniors will love to read the domestic interest titles too. An example that we have the Gale Asia that published the papers of the Lee Kuan Yew, Singapore choose Lee Kuan Yew in the Chinese. And the seniors will read all these publications during their free time. And also Gale has built in the read speaker function in our platform. This is allowed the platform to read out any articles in the platform. I trust that this is a very welcoming function among for the seniors. Bên cạnh đó thì Gale cũng cung cấp sách điện tử dành cho người cao tuổi. Gale có đầy đủ tài liệu sách điện tử và nền tảng thân thiện với người cao tuổi. Các nhan đề tham khảo chung như là y tế, chính trị, văn học. Ngoài ra thì Gale có bộ tài liệu về du lịch. Những người cao tuổi đã làm việc cả đời khi còn trẻ và nhiều người khi trở về hưu họ muốn đi du lịch để xem phần còn lại của thế giới cũng như là khám phá thế giới nhiều hơn. Và bộ hướng dẫn du lịch này sẽ trở nên hữu ích đối với họ. Nhiều người cao tuổi thì cũng thích đọc những cái tin tức về sở thích trong nước, ví dụ như các xuất bản Gale Asia, và người cao tuổi sẽ thích đọc những cái ấn phẩm này trong thời gian rảnh rỗi. Gale có những chức năng chuyển văn bản thành giọng nói. Tính năng này thì sẽ được chào đón bởi người cao tuổi, và thay vì việc họ đọc thì họ có thể nghe cái bài và cái thông tin mà họ đang theo dõi. And how about the databases for all the audiences? Đồng thời thì Gale cũng cung cấp tài nguyên dành cho mọi lứa tuổi. And Gale is the only publisher the National Geographic to be able to offer the entire full image archives to the library. And not only the archives, Gale also loading in new issues monthly into this database. With the full suite of the National Geographic, the users not only accessing to the National Geographic magazines, but also the videos, images, maps, and also the books from the National Geographic Society. Gale là nhà xuất bản duy nhất đã đăng ký hợp đồng với National Geographic để cung cấp toàn bộ tài nguyên về hình ảnh cho các thư viện, tải lên các số báo mới cập nhật hàng tháng vào cơ sở dữ liệu. Và với bộ cơ sở dữ liệu đầy đủ thì người dùng có thể truy cập vào các video, hình ảnh, bản đồ và sách từ National Geographic Society. So there are three components in this database.
The first one is the National Geographic magazine from the 1888 until the current issue, and then followed by the National Geographic People, Animals, and the World, and which is an add-on module that featuring multimedia, Net Geo Traveler, and Net Geo History magazine. And lastly, we also have the National Geographic Kids magazine as an option as well. Trong bộ cơ sở dữ liệu này thì có 3 thành phần. Đầu tiên là tạp chí từ năm 1888 cho tới nay. Tiếp theo là bộ cơ sở dữ liệu về người, động vật và thế giới. Cùng những cái tính năng đa phương tiện, tạp chí National Geographic Traveler và tạp chí National Geographic History. Chúng tôi cũng cung cấp tạp chí National Geographic Kids là lựa chọn dành cho các trẻ từ độ tuổi lớp 9. And not to forget that National Geographic is a scientific publication to begin with its broad, high contrast photos, videos. It brings another level of research feel to the users. With the adult version magazines plus the multimedia from the National Geographic and also the National Geographic Kids, National Geographic Virtual Library is definitely a database that's suitable for all age groups. National Geographic là một ấn phẩm khoa học ban đầu với những hình ảnh video có độ phân giải cao, mang tới cho người dùng lĩnh vực nghiên cứu khác. So for all audiences, the Gale Book and Authors is a really good source. This is a database that putting up books recommendation for all kind of readers from young children to seniors. It provides a very detailed including book reviews information for various famous sites as well. This database is backed and handpicked by a team of genre expert too. With this database, the public library can also leverage their books collection to their patrons easily. Đối với tất cả bạn đọc thì nhà xuất bản Gale cung cấp bộ cơ sở dữ liệu sách và tác giả. Đây là bộ cơ sở dữ liệu giới thiệu sách cho mọi đối tượng từ trẻ nhỏ cho tới người cao tuổi, cung cấp chi tiết về thông tin, đánh giá sách từ các trang web nổi tiếng khác nhau và được hỗ trợ và lựa chọn bởi một số nhóm chuyên gia. Cơ sở dữ liệu này phù hợp với thư viện công cộng và giúp họ tận dụng các bộ sưu tập sách của mình cho bạn đọc một cách dễ dàng. And come back to Gale eBooks again. This is Gale's proprietary ebook platform that catering more than 36,000 titles, covering all titles from pre-kindergarten to research level. And not to mention that the Gale ebooks are offered with unlimited concurrent users level, covering all subjects. There is no check-in, check-out required, and then no hassle of the late return penalties. Librarian can also build the ebook based on their collections and needs. There is no minimum purchase, no minimum title needed. That means to say that the library can buy any title at any time. We also allow the librarian to create sub-collections too. Example, if you like to create a collections on Vietnam and any others. Trở lại với sách điện tử Gale eBook, thì nền tảng sách điện tử độc quyền của Gale có hơn 36.000 đầu sách, bao gồm tất cả các tên sách dành cho mọi lứa tuổi từ mẫu giáo cho đến cấp độ nhà nghiên cứu. Sách điện tử Gale được cung cấp với tất cả các đối tượng và không yêu cầu đăng ký mượn, do đó thì giảm bớt những rắc rối về việc mượn trả và phạt quá hạn mượn. Cán bộ thư viện có thể xây dựng các kho sách điện tử dựa trên lựa chọn và nhu cầu riêng của mình, không yêu cầu về số lượng tối thiểu và không yêu cầu thời gian giới hạn. Cán bộ thư viện thì có thể tạo các bộ sưu tập con cho mình, ví dụ như là bộ sưu tập về Việt Nam. So here's some of the Gale ebook titles that are available. We have around 36,000 for you to pick and choose. Library can pick and choose any title, anytime, and no minimum purchase required. Đây là một số tên sách điện tử của Gale hiện tại có trong kho sách của Gale, có khoảng 36.000 nhan đề mà quý vị có thể lựa chọn, và thư viện thì có thể lựa chọn dành cho mình những cái nhan đề tài liệu bất kỳ thời gian nào mà không yêu cầu về số lượng mua tối thiểu.
So the default format for our Gale ebooks is presented in HTML style. And Gale is the first publisher to do this, and many others are following too. This is due to many other publishers to also see the benefits of HTML. Okay, one of the most advantage will be the fast loading time. So Gale have viewing in the option, and the viewing of the ebooks are also mobile optimized too. You can view it in a smartphone or a tablet in the perfect viewing mode. HTML là một định dạng mặc định cho sách điện tử của Gale, và Gale là nhà xuất bản đầu tiên thực hiện điều này. Hiện nay thì rất nhiều các nhà xuất bản khác cũng đang làm như vậy. Một trong những lợi thế của định dạng này là thời gian tải tài liệu nhanh. Ngoài ra thì sách điện tử cũng có tùy chọn xem dưới dạng PDF, được tối ưu hóa cho các thiết bị di động. And now if I come back to this slide again, as I shown earlier, we have the databases for the young children, for the young adults, for the adults, for the seniors. And as you may know, excuse me, not all publishers develop databases that fitting their all audiences, and hence that the users, they don't need to switching from one platform to another platform, which is very easy for them to learn how to navigate the database. Để tóm tắt các cơ sở dữ liệu dành cho khối thư viện công cộng, thì nhà xuất bản Gale phục vụ đầy đủ các cơ sở dữ liệu dành cho mọi lứa tuổi, từ trẻ nhỏ, thanh thiếu niên, người lớn, người cao tuổi và tất cả người dùng. Như quý vị có thể biết, thì không phải tất cả các nhà xuất bản đều có thể phát triển các cơ sở dữ liệu dành cho tất cả đối tượng bạn đọc. Tôi tin rằng Gale có tất cả những cơ sở dữ liệu phù hợp với mọi lứa tuổi, và do đó người dùng không phải chuyển từ nền tảng này sang nền tảng khác. Việc này sẽ giúp thuận tiện trong điều hướng và sử dụng. Okay, so now almost to the end, we will touch on to the spatial libraries. Tiếp theo, tôi xin chuyển sang nguồn cơ sở dữ liệu dành cho thư viện chuyên ngành. We start with the corporate libraries, and Gale actually started with the directories, which is the Encyclopedia Association. These titles still active, available in this platform too. And some of the other titles in the Gale directory libraries will be like the Business Ranking Annual, Market Share Reports, Encyclopedia of Business Information, International Research Center Directory, and many others. The Gale library is very useful for the profession in their own expert field when they need to find information. Cùng bắt đầu với các thư viện công ty, thư viện dành cho các doanh nghiệp. Gale Directory Library là thư viện về các danh bạ của Gale, bao gồm những danh sách, danh bạ, bách khoa toàn thư của các tổ chức phục vụ cho nhu cầu kinh doanh. Gale bắt đầu với các danh bạ của tổ chức như là bách khoa toàn thư về các hiệp hội. Một số đầu sách khác trong thư viện danh bạ của Gale là xếp hạng doanh nghiệp trên thế giới hàng năm, báo cáo thị phần, nguồn thông tin về kinh doanh, danh bạ trung tâm nghiên cứu và những nguồn khác. Bộ cơ sở dữ liệu này vô cùng hữu ích cho nghề nghiệp trong lĩnh vực chuyên môn khi người dùng cần tìm những cái thông tin từ danh bạ này. And for the law libraries, Gale has a very big collection. The Making of the Modern Law come with a few collections like the below, from the legal treatise, primary sources, American Civil Liberties Union, and covering from the year of 1600 to the 1990. And Gale sourced this content from the top law libraries, like from the Yale Law Library, Harvard Law Library, Columbia, New York, Library of the Bar of the City of New York, and the Law Library of Congress. Đối với thư viện về luật thì Gale có cung cấp các bộ cơ sở dữ liệu lớn, cụ thể là The Making of Modern Law, có các bộ sưu tập như sau: các luận thuyết pháp lý, hồ sơ và tóm tắt của các tòa án tối cao Hoa Kỳ, xét nghiệm, hồ sơ sơ cấp 1 và 2, luật nước ngoài, so sánh quốc tế, nguồn sơ cấp nước ngoài 1 và 2, các giấy tờ của Liên minh quyền tự do dân sự Hoa Kỳ, giai đoạn 1
600 1990. Gale đã tìm các nguồn cung cấp nội dung này từ các kho hiếm phong phú hàng đầu như là Thư viện luật Gale, Thư viện trường luật Harvard, Thư viện luật Đại học Gale Washington, Thư viện luật Columbia, Thư viện luật Đại học York, Thư viện Bar của thành phố New York, Thư viện luật Quốc hội Hoa Kỳ. And not only the making of the database, we also have other databases for the law libraries, like the Gale OneFile Legal Track, covering major law reviews, legal papers, that covering not only British, European, but also international law. We also have another one that for the Gale OneFile series is the Criminal Justice Collection. And another historical archive from Gale is the Crime, Punishment, and Popular Culture from the 1790 to the 1920. Và không chỉ với The Making of Modern Law, Gale còn cung cấp nhiều cơ sở dữ liệu khác, ví dụ như là Gale OneFile Legal Track, bao gồm những đánh giá luật lớn, các giấy tờ về pháp lý, bao gồm Anh, châu Âu và luật quốc tế. Một số khác trong Gale OneFile là các bộ sưu tập về tư pháp hình sự cho nghiên cứu liên quan đến luật, khủng bố, khoa học pháp y. Một số kho lưu trữ lịch sử khác của Gale bao gồm bộ sưu tập về tội phạm, hình phạt và văn hóa đại chúng giai đoạn 1790, 1920. And for the strategic, diplomatic, international relations, and political studies, Gale has two databases, and the first one is the Declassified Documents Online, 20th Century British Intelligence. This collection covering the British intel and security matters from the 1905 until the 2002, and covering more than 500,000 pages. It brings together the files from the 5 UK government departments to provide the researchers with access to detail and previously classified information on the intelligence service of the Britain and the empire throughout the 20th century. Đối với các nghiên cứu về chiến lược, ngoại giao, quan hệ quốc tế, chính trị thì Gale có hai bộ cơ sở dữ liệu. Đầu tiên là tài liệu phân loại trực tuyến và số 2 là tình báo Anh thế kỷ 20. Bộ sưu tập này bao gồm tình báo Anh và các vấn đề an ninh từ năm 1905 và đến năm 2002 với số lượng hơn nửa triệu trang. Cơ sở dữ liệu tập hợp các nguồn hồ sơ từ 5 cơ quan chính phủ của Vương quốc Anh, cung cấp cho các nhà nghiên cứu về quyền truy cập vào thông tin chi tiết, được phân loại về các vụ tình báo của Anh và đế chế của Anh trong suốt thế kỷ 20. And we now move on the US. In fact, the US Declassified Documents Online is actually made far earlier than the UK Declassified Documents series. This series covering from the 1940 onwards. And as for the recent years add-on, we offer that as optional. You can find the intelligence studies, policy papers, diplomatic correspondence, cabinet meeting minutes, military reports from the US executive branches. Cùng chuyển sang nguồn thông tin liên quan đến Hoa Kỳ thì trên thực tế, tài liệu trực tuyến được giải mật của Hoa Kỳ đã được thực hiện sớm hơn so với tài liệu giải mật của Vương quốc Anh, bao gồm từ năm 1940 trở đi, và trong những năm gần đây đã thêm vào và được cung cấp dưới dạng tùy chọn. Quý vị có thể tìm thấy các nghiên cứu, tình báo, tài liệu chính sách, phóng viên ngoại giao, biên bản họp nội các và báo cáo quân sự từ các cơ quan hành pháp Hoa Kỳ. Here are some of the key documents from the FBI of Saddam Hussein, which I believe related to the Gulf War. Và trên đây là một tài liệu ví dụ của FBI về Saddam Hussein mà tôi tin rằng có liên quan đến tranh vùng vịnh. And this is one that revelations of the conduct on the Nam War can be found in this collection as well. Và đây là một ví dụ khác về những tiến trình của chiến tranh Việt Nam trong có cơ sở dữ liệu này. Gale has other databases like Gale OneFile Health and Medicine. This is created specially for the students. And now
for the consumer health researchers and the professionals. And we have the Gale OneFile Nursing and Allied Health with more than 6 million articles. This is serving for the nursing students and then researchers in the allied health field. And also just now, I already covered the health and wellness that we are offering the free access now. Đối với thư viện liên quan đến ngành y thì Gale cũng cung cấp nhiều bộ cơ sở dữ liệu khác nhau, ví dụ như Gale OneFile sức khỏe và y học, được tạo đặc biệt dành cho sinh viên và các nhà nghiên cứu về sức khỏe, cùng các chuyên gia chăm sóc sức khỏe. Bộ cơ sở dữ liệu này là nguồn lý tưởng cho thông tin cập nhật về nhiều chủ đề trong việc chăm sóc sức khỏe. Tiếp theo là bộ Gale OneFile điều dưỡng và sức khỏe cộng đồng, với gần 6 triệu bài báo, phục vụ nhu cầu cho sinh viên điều dưỡng và các nhà nghiên cứu trong lĩnh vực y tế cộng đồng. Những người đang tìm kiếm về chủ đề liên quan đến chăm sóc, điều trị và quản lý chuyên biệt cho tất cả các kiểu bệnh nhân. Và tiếp theo là bộ cơ sở dữ liệu Gale Health and Wellness về sức khỏe, thể chất và tinh thần, là tôi đã đề cập trước đó, và chúng tôi đang cung cấp quyền truy cập miễn phí từ giờ cho đến cuối năm 2021. And Gale also have the Public Health Archive that sourced from the New York Academy and the National Archive of the US. These collections cover from the period of 1890 to 1970. This database best for researchers in the American history, public health studies, political science, economics, and any other fields. Gale cũng có bộ cơ sở dữ liệu về kho lưu trữ y tế cộng đồng, cung cấp nguồn từ Học viện New York và các kho lưu trữ quốc gia Hoa Kỳ, bộ sưu tập giai đoạn 1890-1970, cơ sở dữ liệu dành cho các nhà nghiên cứu lịch sử Hoa Kỳ, nghiên cứu về sức khỏe cộng đồng, khoa học chính trị, kinh tế và các lĩnh vực khác. So we also have the test preparation database for the user to get started with their skill proficiency preparation. You can find foundational skill for like English, mathematics, to the Microsoft skill. There are also vocational test prep in this optional module. Okay, so we also have the high school preparation and other subject as well. So also at the ACT, SAT, GMAT, GRE, and for the English, we have the TOEFL and the TOEIC. Okay, so there is also an optional career module. So these provide the career preparation, like the curriculum vitae builder, the cover letter samples, and even you can create a website for your own too if you want. Ngoài ra thì nhà xuất bản Gale cung cấp bộ cơ sở dữ liệu test pre để giúp cho người dùng chuẩn bị cho những kỹ năng của mình, ví dụ như là kỹ năng về nền tảng cho tiếng Anh, toán học, khoa học và kỹ năng về phần mềm như là Microsoft Word, Excel, PowerPoint, Outlook, chuẩn bị cho hành trang về nghề nghiệp, cho những cái bài kiểm tra tùy chọn, kiểm tra trình độ của bản thân, chuẩn bị cho trường trung học với tài nguyên STEM và các bài kiểm tra về môn học tại trường trung học, chuẩn bị cho việc dự bị đại học như là ACT, SAT, luyện thi tốt nghiệp tại trường như là GMAT, GRE, các bài kiểm tra năng lực tiếng Anh như là TOEFL, TOEIC. Đối với các bài kiểm tra này thì người dùng có thể tạo hồ sơ cho riêng mình và theo dõi tiến trình kiểm tra. Ngoài ra thì có một cái phân hệ chuẩn bị cho nghề nghiệp, cung cấp các công cụ như là tạo CV, mẫu thư xin việc, tạo một số trang web trực quan cho riêng người dùng để tùy chọn nhúng vào các trang web truyền thông xã hội, quảng bá hình ảnh cá nhân. And on the platform and the functionalities, the Gale databases. Tiếp theo thì chúng tôi sẽ chuyển sang nền tảng và các chức năng chung của cơ sở dữ liệu Gale. So I'll take this chance to share with you on what are the functionalities of the Gale periodical databases. I will use the Gale Academic OneFile, and the rest of the OneFile databases, they're using the same platform. This is the landing page with a search box with basic and advanced search. And in the middle, we also have a subject guide search
And lower part, we have the topic finder, subject guide search, and the publication search, which I will cover later. Tôi sẽ chia sẻ với quý vị về chức năng về cơ sở dữ liệu định kỳ của Gale qua việc sử dụng nền tảng Gale Academic Onefile làm ví dụ, bởi tất cả các cơ sở dữ liệu của Gale Onefile đang sử dụng chung trên một nền tảng. Đây là trang đích của cơ sở dữ liệu Gale Onefile và với hộp tìm kiếm cơ bản nâng cao. Ở giữa của màn hình thì chỉ có các chủ đề cho phép người dùng nhanh chóng lựa chọn tìm kiếm chủ đề mà họ yêu thích. Phần dưới cùng thì quý vị có thể thấy công cụ tìm kiếm, hướng dẫn chủ đề về tất cả các tìm kiếm ấn phẩm mà tôi sẽ đề cập sau đây. This is a sample page of the result. The results are shown in a different type from the academic journals, magazine, books, news, images, and videos. The users can decide which part of the result they want to read. And the users will want to further filter the result. We have a filter function at the side, which they can filter by the various type of the document that they want to read. They can also search between the result as well. Problem with the internet. Over to you, Ms. Phấn. Yeah, it's okay for me. Okay, go ahead, yeah. Đây là trang mẫu kết quả và kết quả được hiển thị với các nội dung khác nhau, ví dụ như là tập san, tạp chí, sách, hình ảnh, báo chí và video. Với những điều này thì người dùng có thể quyết định phần nào những kết quả tìm kiếm mà họ mong muốn. Nếu họ muốn đọc từ các tạp chí học thuật thì họ chỉ cần lọc từ tạp chí học thuật. Nếu người dùng muốn lọc thêm kết quả thì chúng tôi cũng cung cấp bộ lọc ở thanh bên. Họ có thể lọc theo nhà xuất bản, chủ đề môn học, loại tài liệu, tiêu đề, chỉ số khoa học. Và nếu họ muốn tìm hiểu thêm những kết quả này thì họ có thể sử dụng tìm kiếm bên trong để lọc sâu hơn. So Gale platform also with a built-in topic finder function. When the users using this topic finder for their search, the algorithm will bring back a heat map of the key terms that's sorting by the relevance. Many result links should help the users to further read on some of the topics they may not even know. Nền tảng của Gale thì cũng cung cấp chức năng tìm kiếm chủ đề được tích hợp sẵn. Khi người dùng sử dụng thì họ có thể sử dụng công cụ tìm kiếm theo chủ đề. Thuật toán sẽ trả về một bản đồ nhiệt như trên màn hình. Về các thuật ngữ chính sắp xếp theo mức độ liên quan từ chủ đề lớn cho tới những chủ đề nhỏ. Nhiều kết quả được liên kết sẽ giúp người dùng tìm hiểu sâu hơn và rõ hơn, ngay cả về những gợi ý chủ đề mà họ chưa từng nghĩ tới. So this is a sample page of the article view presented in a nice reading layout. The page is presented in the HTML format. Đây là một ví dụ về kết quả bài viết thể hiện trên một giao diện đọc dưới dạng web HTML. So on the sidebar of the result page, there is an explore section to encourage further reading. Students will be able to read further by clicking on the recommended articles, or they can also click on the related subjects that are likely relevant to their current readings. Trên thanh bên của trang kết quả thì có phần khám phá, gợi ý, đề xuất đọc thêm cho người dùng. Họ có thể đọc thêm bằng cách nhấn vào những bài viết được đề xuất và họ có thể lựa chọn các chủ đề liên quan có khả năng phù hợp với nghiên cứu hiện tại của mình. So article tools are also built in and always pinned on the top of the page so that they can always access to the tool. Gale built in with the citation generator, sent to the email, Google Drive or Microsoft OneNote, and download as a PDF, printing also, and you can get a bookmark link, and also you can look at the highlights and the notes. Công cụ hỗ trợ được xây dựng và gắn ở đầu trang giúp cho người dùng có thể truy cập tới tính năng như trích dẫn, gửi tới email, Google Drive, Microsoft OneNote, tải xuống dưới dạng PDF, in tài liệu
liên kết dấu trang và highlight ghi chú. So for citation, Gale also built in with the latest edition of MLA, APA, Chicago, and Harvard format. So if you are using any third-party citation generator, we support as well. So citation is very important. This is to give reference and also give the credit to the original work creator. And also, if any, to combat the plagiarism. And the users should know that they shouldn't do the citation via the Google or any public site as well. Đối với trích dẫn thì Gale đã xây dựng phiên bản mới nhất của MLA, APA, Chicago và Harvard. Người dùng có thể sử dụng bất kỳ trình tạo trích dẫn nào của bên thứ ba được thư viện hỗ trợ. Họ cũng có thể lưu trích dẫn vào Google Drive hoặc là Microsoft OneNote. Việc trích dẫn vô cùng quan trọng. Điều này ghi công người tạo ra tác phẩm và cũng có thể tìm ra các nguồn trích và chống lại đạo văn. So Gale platform also allow the users to log in using their personal Gmail or Microsoft account. That means they can save the citations article into the cloud drive for their future reference. Nền tảng của Gale còn cho phép bạn đọc đăng nhập vào các tài khoản Gmail hoặc là Microsoft cá nhân. Họ có thể lưu các trích dẫn và bài báo của mình vào nền tảng và sử dụng trong tương lai. So the users can also make highlights, notes, and annotation into the article easily. The lecturers can also make notes and share the link if they want. Bạn đọc có thể tạo highlight và ghi chú trong bài một cách dễ dàng. Và ví dụ như giảng viên thì cũng có thể tạo những ghi chú và chia sẻ bài viết tới sinh viên của mình để đọc và tham khảo. So Gale platform also featuring translation function. Any articles in the platform can translate into more than 3 languages. This one? Nền tảng Gale bao gồm chức năng dịch sang hơn 40 ngôn ngữ, trong đó có tiếng Việt. So there is a read speaker function technology as well. And this is a text-to-speech technology that allows the platform to read out any articles. And not only reading out, it can be downloaded as a MP3 too. Ta thì còn có chức năng sử dụng công nghệ chuyển văn bản sang giọng nói. Người dùng có thể tải xuống dưới dạng tệp âm thanh hoặc là nghe trực tuyến. So there are 34 platform interface language available so that the users can change to any preferred language. Đây là nền tảng giao diện của 34 ngôn ngữ mà người dùng có thể lựa chọn thay đổi tại bất kỳ điểm truy cập cơ sở dữ liệu nào, trong đó có tiếng Việt. So Gale also index with all of the discovery services partner and also seamlessly working with the Google Scholar. Gale cũng đã lập chỉ mục tất cả các đối tác dịch vụ khám phá và cũng làm việc liên tục với Google Scholar. So for authentication, we can use the IP, we can use the password. We also work with the Google or Microsoft single sign-on and any other like the ClassLink and Clever. Để xác thực từ địa chỉ IP của khuôn viên thư viện bằng mật khẩu, chúng tôi đã làm việc với Google, Microsoft, ClassLink và Clever để sử dụng đăng nhập một lần. So we also work with other learning management system like the Canvas or the Blackboard. Chúng tôi cũng làm việc với các phần mềm quản trị đào tạo. So okay, we are coming to the very end already. So we all know that in order to have a perfect, completely cooked food, ingredient definitely come from many sources. And in this case, this is the phở. Và chúng ta đều biết để có một món ăn hoàn hảo thì cần có những cái nguyên liệu từ nhiều nguồn khác nhau để tạo ra một công thức hoàn chỉnh, ví dụ như là món phở. And this is like the component of the Gale full research experience. Và đây là thành phần từ bộ tham khảo đầy đủ nhà nghiên cứu nào. Okay, to wrap up this very long presentation, I would like to take this great chance again to emphasize Gale is committed to assist the educational institution, the libraries for their digital transformation.
You may wish to contact IDT Vietnam after this webinar, and Gale is committed to provide super package with absolutely friendly package to your library. Gale cam kết hỗ trợ cho các tổ chức giáo dục trong quá trình chuyển đổi số, và quý vị có thể liên hệ với IDT Việt Nam sau buổi webinar này để có thể nhận được những gói tài liệu phù hợp với mức giá tốt nhất cho đơn vị của mình. So if you'd like to have a free trial of any Gale resources, please kindly contact IDT Vietnam and we'll make arrangement for you ASAP. Tài nguyên của Gale thì luôn sẵn sàng dùng thử trong vòng 30 ngày. Nếu quý vị có mong muốn sử dụng thử tài nguyên hay cơ sở dữ liệu nào của Gale thì vui lòng liên hệ với IDT Việt Nam để biết thêm thông tin chi tiết. Okay, this will be the end of today's long session. And if you have any questions, please feel free to let us know. And if not, just feel free to contact IDT Vietnam after this webinar. We will respond to you the soonest. Và trên đây là phần trình bày của tôi trong buổi ngày hôm nay. Quý vị có câu hỏi, vui lòng cho chúng tôi biết. Và ngoài ra thì quý vị có thể liên hệ với IDT Việt Nam sau buổi hội thảo này để chúng tôi có thể hỗ trợ trả lời những câu hỏi thắc mắc của quý vị một cách sớm nhất. Okay, thank you very much for paying attention. Yeah, thank you, Mr. Thon. Thank so you. I will share my screen. Yep, Now. I will stop now and you may share. Yes. Okay. Do we have any so far? I think we have 2 in the Q&A, but in Vietnamese, I can't really understand. I'm sorry. Ban tổ chức xin thông báo vì lý do đột xuất mà ông Dương Đình Hòa sẽ không tham gia tiếp chương trình của chúng ta được. Ban tổ chức vô cùng cáo lỗi với quý vị và chương trình sẽ được tiếp tục với phần câu hỏi và giải đáp cùng diễn giả. Quý vị có câu hỏi thì vui lòng gửi tới cho ban tổ chức để chúng tôi có thể cập nhật và giải đáp. Quý vị lưu ý rằng ban tổ chức sẽ dành 3 phần quà dành cho 3 câu hỏi hay nhất được lựa chọn dành cho buổi hội thảo ngày hôm nay. Feel free to ask any question if you have any. There are 2, I think someone raised question in the Q&A. Has it been answered, Ms. Pham? Yes, I will answer by myself if I can answer right now. Sure. For the other question, I cannot answer. I will show you and answer for the participant. Sure. Và hiện tại thì tôi đã nhận được câu hỏi từ phía người quý vị. Và quý vị xin lưu ý là khi mình đặt câu hỏi thì có thể cung cấp đầy đủ các thông tin như là tên người hỏi, đơn vị công tác và nội dung câu hỏi để chúng tôi có thể dễ dàng trong việc cập nhật. Với câu hỏi đầu tiên thì hiện tại thì MC đang không nhận được thông tin của người hỏi. Thì khi mà tôi sẽ đọc cái nội dung câu hỏi lên thì vui lòng cung cấp. Dạ vâng, tôi đã nhận được. Đầu tiên là câu hỏi I think there Thư are some... viện tỉnh Nam Định. Cơ sở dữ liệu là tiếng Việt hay tiếng Anh? Tôi xin trả lời câu hỏi này. Thì cơ sở dữ liệu với nội dung thì phần lớn là tài liệu tiếng Anh. Lưu ý là có thể sử dụng khi mà quý vị có thể sử dụng dịch sang tiếng Việt. Với toàn bộ cơ sở dữ liệu của Gale thì có thể sử dụng
dịch thuật sang tiếng Việt. Tiếp theo, tôi muốn hỏi đường link để tra cứu và tìm kiếm ở trên Gale là gì? Và khi tra cứu và tìm kiếm, nhập từ khóa bằng tiếng Anh hay tiếng Việt? I think we have one question on the consortium. And yes, if there is a consortium or a union would like to form up a consortium, yes, we can offer a consortium pricing. Of course, the pricing will be much more advantage at the library side. Yeah, we can offer a consortium pricing. That means a lower price. Yes, I got your point. Yep. So, okay. Tiếp theo thì câu hỏi vừa rồi là đến từ Thư viện tỉnh Nam Định. Về đường link tra cứu và tìm kiếm trên Gale, và khi tra cứu và tìm kiếm thì nhập từ khóa thì sẽ sử dụng từ khóa tiếng Anh. Với những tài liệu có liên quan đến Việt Nam thì cũng có thể sử dụng tiếng Việt không dấu. Ví dụ như là các địa danh như là Sài Gòn hay là Hà Nội. Đường link để tra cứu thì IDT rất là hân hạnh để có thể nhận được cái liên hệ từ phía Thư viện tỉnh Nam Định để có thể cung cấp cụ thể thông tin tra cứu. Tiếp theo, sau này khi hết thời gian sử dụng thử thì các thư viện công cộng trong liên hiệp có thể chung nhau chia sẻ cơ sở dữ liệu số cho giảm chi phí được không ạ? Dạ vâng, thưa anh Phan Việt Cường. Với nhà xuất bản Gale thì có chính sách dành cho các thư viện có thể dùng chung. Câu hỏi tiếp theo, ngoài nguồn tài liệu điện tử phải trả phí thì có những tài liệu nào có thể sử dụng miễn phí, thì tôi có thể hiểu viết tắt ở đây là cơ sở dữ liệu được không ạ? Dạ vâng, ngoài những cái cơ sở nguồn tài nguyên phải trả phí thì hiện tại thì nhà xuất bản Gale đang cung cấp nguồn tài nguyên dành bộ cơ sở dữ liệu dành cho việc chăm sóc sức khỏe Health and Wellness miễn phí từ giờ cho đến cuối năm 2021 là cho đến ngày 31 tháng 12 năm 2021 ạ. Xin cảm ơn câu hỏi của anh Phan Viết Cường. Di chuyển sang câu hỏi tiếp theo từ phía Thư viện Hà Nội của anh chị Trần Thanh Hiếu. Thư viện Hà Nội đang quan tâm về vấn đề tài liệu điện tử có thể phục vụ bạn học thủ đô. Thư viện Hà Nội rất mong bạn đọc sẽ sử dụng thử nghiệm trải nghiệm trong thời gian tới để tham khảo nguồn tài liệu điện tử của nhà xuất bản Gale. Trên cơ sở bạn đọc sử dụng miễn phí, Thư viện Hà Nội sẽ có đề xuất tới lãnh đạo để có thể định hướng trong thời gian tới. Dạ vâng, thì hiện tại thì Gale đang có chính sách dùng miễn phí hoàn toàn bộ cơ sở dữ liệu chăm sóc sức khỏe Gale Health and Wellness. Ngoài ra thì còn có các bộ cơ sở dữ liệu khác phù hợp với Thư viện Hà Nội, thì chúng tôi sẽ rất là hân hạnh để có thể nhận được chia sẻ từ Thư viện Hà Nội để chúng tôi có thể cung cấp cái phiên bản dùng thử trải nghiệm cho các bộ cơ sở dữ liệu phù hợp cho thư viện. Tiếp theo từ Thư viện Viện Nghiên cứu Con Người. Câu hỏi: Thư viện Viện Nghiên cứu cần nhiều các tài liệu nghiên cứu mới trong lĩnh vực khoa học, xã hội, con người. Bạn đọc của thư viện thì mong muốn có được càng nhiều tài liệu miễn phí càng tốt, bởi bản thân họ cũng có nhiều nguồn nhân tài liệu từ các mạng lưới nghiên cứu của họ. Vậy làm thế nào để thư viện có thể phát huy được vai trò của mình, đáp ứng nhu cầu của người dùng khi nguồn lực tài chính hạn chế? Xin cảm ơn. Với câu hỏi này của Thư viện Viện Nghiên cứu Con Người thì
IDT xin vui lòng liên hệ trực tiếp để có thể tư vấn cụ thể rõ hơn về nhu cầu sử dụng cơ sở dữ liệu điện tử của thư viện ạ. Câu hỏi tiếp theo từ Thư viện Hà Nam của quý vị Dương Thu Hồng. Dữ liệu của Gale có hỗ trợ tiếng Việt hay chỉ có tiếng Anh? Thì dữ liệu của Gale, nội dung và nền tảng đều có hỗ trợ tiếng Việt, là khi mình sử dụng. Câu hỏi tiếp theo, chuyên gia nói về sự tin cậy của các thông tin trên Google và Wiki. Vậy Gale có chịu trách nhiệm về độ xác thực của các thông tin trong cơ sở dữ liệu của Gale hay không? Dạ có. Nhà xuất bản Gale hoàn toàn chịu trách nhiệm về nội dung, độ tin cậy của cơ sở dữ liệu mà nhà xuất bản cung cấp. Tiếp theo câu hỏi từ Thư viện Bắc Ninh, từ quý vị Tuấn Anh. Các cơ sở dữ liệu sách điện tử của Gale có ngôn ngữ bằng tiếng Việt không ạ? Thì như tôi vừa đã giải thích, là các bộ cơ sở dữ liệu về sách điện tử và cơ sở dữ liệu về các ấn phẩm định kỳ của Gale đều có thể hỗ trợ ngôn ngữ tiếng Việt. Tiếp theo, câu hỏi từ Thư viện Lâm Đồng, từ quý vị Vũ Thị Hạnh. Muốn xem danh mục sách điện tử cho đối tượng thiếu nhi thì vào đâu? Muốn biết Gale cho truy cập miễn phí hay bán? Nếu bán thì giá thành ra sao? Dạ vâng, IDT sẽ cung cấp danh mục dành cho sách điện tử đối tượng thiếu nhi cho thư viện để thư viện có thể tham khảo, và với nguồn sách điện tử của Gale thì sẽ bán với việc không giới hạn số lượng tối thiểu cũng như là thời gian lựa chọn. Mr. Son? Yes. Yeah. Are you following the question? Yes. You Yeah. can see. Yeah, I can see that. So which one that you need answer from my end? Not from now, but I want to see you to follow. Yes, Yeah. I do. Yeah, I can see from here. Yeah. Yeah. I think there is one question that asking that because the budget for the resources on the social sciences and humanities, but then because of budget issue, in fact, under the Gale OneFile, we have one database that can do customization, meaning to say that the library can actually select 250 titles of the periodical titles and then form a small database. And of course, they are the one to make the selection. So that means to say that because it's a smaller database, the subscription fee will be much more cheaper also. Yeah. Yeah. I will tell the participant about this point. Yep. Okay. Just let me know. Okay, thank you. Câu hỏi tiếp theo của Thư viện Lâm Đồng. Tôi nghe diễn giả giới thiệu, tôi nhận thấy Gale là một nguồn hữu ích và cho đối tượng bạn đọc đa dạng. Nguồn chuyên ngành học luật của thư viện tôi thấy thật sự đa dạng và hữu ích với thư viện. Xin cho tôi hỏi, Gale có liên kết các nguồn mở với các nơi khác hay chỉ trong thư viện của Gale? Tôi xin trả lời câu hỏi này là nguồn cơ sở dữ liệu của Gale thì ngoài các xuất bản phẩm của Gale ra thì còn có những nguồn từ các nguồn nhà xuất bản khác hàng đầu trên thế giới mà Gale đang hợp tác cùng. Gale thu phí độc giả truy cập hay miễn phí, và nếu phải trả phí thì bạn đọc có tài khoản riêng lẻ hay phải dưới dạng một cơ quan, tổ chức cụ thể.
thu phí. Để truy cập các nguồn cơ sở dữ liệu của Gale thì phải qua công ty IDT hay bạn đọc có thể truy cập trực tiếp? Với câu hỏi này thì Gale cung cấp tài khoản cho đơn vị sử dụng và sau đó thì đơn vị sử dụng có thể chia sẻ với người dùng của mình. Và để truy cập vào nguồn cơ sở dữ liệu của Gale khi mà thư viện đã đăng ký sử dụng hoặc là mua sách điện tử thì có thể tự do từ đơn vị của mình truy cập, không cần phải thông qua IDT. Là bạn đọc, người dùng có thể truy cập mọi lúc, mọi nơi. Đó là câu hỏi từ quý vị Nguyễn Thị Vinh từ Viện Nhà nước và Pháp luật. Ngoài ra thì còn rất nhiều câu hỏi. Câu hỏi khác mà do thời lượng của chương trình có hạn, do đó thì tôi sẽ xin là trả lời quý vị vào trong nhóm Zalo cũng như là liên hệ về sau. Ngoài ra thì IDT hỗ trợ việc quảng bá cơ sở dữ liệu tới bạn đọc trong thời gian dùng thử cũng như là thời gian đăng ký bộ cơ sở dữ liệu của Gale. Qua đó thì giúp nâng cao nhận thức và cách tiếp cận của bạn đọc, nâng cao hiệu quả sử dụng cơ sở dữ liệu cho thư viện cũng như là các tổ chức đăng ký cơ sở dữ liệu và sách điện tử của Gale. Và sau đây ban tổ chức xin lựa chọn ra 3 câu hỏi hay nhất để nhận được phần quà của ban tổ chức. Và tôi xin phép đọc câu hỏi, sau đó là đọc tên người hỏi. Quý vị được đọc tên xin vui lòng cung cấp cho IDT thông tin về số điện thoại để chúng tôi có thể liên hệ và trao quà. Sau đây MC xin đọc 3 câu hỏi hay được lựa chọn. Số 1. Thư viện Hà Nội đang quan tâm đến vấn đề tài liệu điện tử để phục vụ bạn đọc thủ đô. Thư viện Hà Nội mong bạn đọc có thể sử dụng thử nghiệm trải nghiệm trong thời gian tới. Đến từ quý vị Trần Thanh Hiếu. Số 2. Câu hỏi muốn xem danh mục sách điện tử cho đối tượng thiếu nhi thì vào đâu? Muốn biết Gale cho truy cập miễn phí hay bán? Nếu bán thì giá thành ra sao? Của quý vị Vũ Thị Hạnh đến từ Thư viện Lâm Đồng. Số 3 là câu hỏi tôi nghe diễn giả giới thiệu và nhận thấy Gale có một nguồn hữu ích cho đối tượng bạn đọc rất đa dạng. Nguồn chuyên ngành học luật của thư viện tôi thấy thật sự đa dạng và hữu ích với thư viện. Xin cho tôi hỏi Gale
có liên kết các nguồn mở ở các nơi khác hay chỉ trong thư viện của Gale. Gale thu phí đọc là truy cập hay miễn phí, và nếu phải trả phí thì bạn đọc có tài khoản riêng lẻ hay phải dưới dạng một cơ quan, tổ chức cụ thể. Để truy cập vào nguồn cơ sở dữ liệu của Gale thì phải thông qua công ty IDT, hay bạn đọc có thể truy cập trực tuyến đến từ quý vị Nguyễn Thị Vinh, đơn vị công tác Viện, Nhà nước và Pháp luật. Với những câu hỏi chưa được giải đáp thì ban tổ chức xin phép lưu lại và giữ những gửi những câu trả lời đến quý vị thông qua email hoặc là nhóm Zalo của ban tổ chức về tài nguyên điện tử công cộng và chuyên ngành. Cảm ơn quý vị đại biểu đã dành thời gian quan tâm và theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị đại biểu trong những buổi webinar tiếp theo vào lúc 9 giờ ngày 29 tháng 10. Xin chân thành cảm ơn. Yeah, Mr. Son, we end now. Okay, sure. Thank you. Thank you very much. Thanks for joining us. Recording We'll stop stopped. the recording now. Yeah. Yeah. So I'm not too sure whether you answered all the questions already. Yeah. So in any case, I will still type the answer in the Google Sheet, and then you can just forward to the customer. Yeah. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Yeah. We still have many questions. You can follow the... Yeah, I'll follow the Google Sheet. Yeah. In the Google Sheet.